thế giới này vui như vậy ta làm sao mà nỡ chết sớm cho được cơ chứ? Chết đi rồi lại hồi sinh ư? Cuồng Sâm la toáng lên đồng thời phóng người bay ra khỏi đống đất đá làm hai lão già trợn mắt há mồm kinh ngạc vô cùng. Cuồng Sâm vừa thoát ra liền phóng tới tung ngay một quyền vào vách đá đối diện, kinh lực của cú đấm này cương mãnh như thiên lôi phang búa làm sập cả một mảng đá lớn. Một tay mà đánh vỡ cả nửa vách núi ư? Hê, sức mạnh của ta quả nhiên đã tăng lên rất nhiều so với trước khi chết. Ta còn cảm thấy khí của Bộ Kinh Vân cách đây không xa. Trong lúc hai lão già còn đang mắt chữ O miệng chữ U thì Cuồng Sâm đã triển thân đi tìm con hàng Bộ Kinh Vân ngay. Được lắm, ta phải tìm hắn để cùng chơi bời tiếp. Thấy Cuồng Sâm bỏ đi hai lão già cũng lập tức phóng người đuổi theo y. Xem ra y đã trở nên mạnh hơn rất nhiều, thân pháp cũng nhanh lẹ vô cùng, cả hai chúng ta cũng không thể đuổi kịp y, hắn ta chạy đi đâu mất rồi. Đúng là hoàn cảnh dị thường, Cuồng Sâm sau khi hồi sinh thì như thoát thai hoán cốt, sức mạnh và khinh công đều bạo tăng đến mức không thể ngờ được. Việc này phải ghi vào sách để cho Đế Thích Thiên xem xét mới được, có một người có thể chết đi sống lại, mà sau khi sống lại thì công lực lại càng mạnh hơn, như thế thì có khác gì là trường sinh bất tử đâu chứ. Lão đầu hói mở sách liếm bút lông ghi chép lại ngay, nhưng ông ta liên mồm nhắc đến Đế Thích Thiên, vậy Đế Thích Thiên mà ông ta nhắc đến đó là tên du thủ du thực nào vậy cả. Theo dòng nước mà Hoài Diệt ngã xuống, thật ra Hoài Diệt làm chuyện gì cũng có sự sắp xếp trước, anh ta không làm gì mà không có sự tính toán chi tiết, nhưng giờ đây anh ta cứ mặc tình để thân hình trôi theo dòng nước. Dòng nước lững lờ đẩy Hoài Diệt đi không biết đã bao xa và tới nơi đâu, anh ta vừa trôi vừa nhớ lại những lời hay ý đẹp mà Bộ Kinh Vân đã tiêm nhiễm vào lỗ tai mình. Hoài Diệt, sự tự tin có thể khiến người ta mạnh hơn nhưng cũng có thể khiến cho con người ta tự phụ mà lạc lối. Bộ Kinh Vân đã nói đúng điểm này, mình luôn thôi thúc bản thân phải tiến thủ, luôn phá làng phá xóm khiêu chiến tùm lum hòng chiến thắng các cao thủ để bước lên đỉnh vinh quang. Mình quả thật chưa một lần quay đầu để nhìn lại, chưa hề nghĩ qua sẽ dừng lại, nhưng như vậy khác gì một con trâu điên chỉ có biết húc đầu lao về phía trước. Lúc này Bộ Kinh Vân đã tìm được nơi trú chân cho hai cha con. Thiên Nhi, để cha xem qua thương thế của con. Rạch áo của Bộ Thiên ra thì đã thấy dọc sống lưng của cậu ta đã sưng vù lên rất đáng sợ. Xương sống của con đã bị tổn thương nghiêm trọng, ta phải tính đường ngay nếu không tính mạng của nó sẽ khó giữ, trước tiên phải dùng chân khí bảo vệ tâm mạch cho nó trước. Thiên Nhi, cha sẽ dùng nội lực để phong tỏa vết thương. Cha, Thiên Nhi không có sợ đâu. Bộ Thiên sợ cha mình lo lắng mà không dám làm liều nên cậu ta liền buông lời chắc nịch hòng giải tỏa tâm lý cho Bộ Kinh Vân. Nghe Bộ Thiên nói thế Bộ Kinh Vân yên tâm truyền nội lực sang người cậu ta. Trong lúc trị thương Bộ Kinh Vân nghe thấy tiếng tim đập của vật sống đang đến gần, tiếng đập này mạnh to như trống chứng tỏ kẻ đến không phải hạng tầm thường. Sức mạnh tâm cảm của mình đã tăng lên không ít, nhưng kẻ tới này là ai vậy kìa? Bộ Kinh Vân thì ra là ngươi ở đây. Giọng nói thê thé vang lên cùng bàn mặt ưa nhìn thò vào trả lời cho sự áy náy của Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân dùng chân khí để giữ mạng cho Bộ Thiên nên đã mệt mỏi vô cùng. Lúc này nhìn thấy tên trời đánh không chết Cuồng Sâm này nhe răng thè lưỡi nhìn vào thì không khỏi hốt hoảng chau mày. Lại nói về chuyện của tiểu tử Hoài không, anh ta lúc này đang hất tay ra cản lấy thế tới của Vô Nhị. Vô Nhị vốn không phải nhẹ cân nhưng lần này lập tức bị hất bắn ra xa. Ôi, nội lực hùng mạnh quá thể. Vô Nhị, ta đây đã hồi phục rồi, ngươi chẳng còn phải là đối thủ của ta nữa đâu. Tôi thực ra chỉ muốn test trình công lực của huynh thôi, sau khi đúc tâm võ công của huynh quả nhiên đã ngày đi vạn dặm. Xem ra đã không uổng phí khổ tâm của muội và Vô Nhị. Người vừa nói vừa bước vào này chính là Bạch Linh, vừa nhìn thấy Bạch Linh vẻ mặt của Hoài Diệt liền hiện lên sự giằng xé mâu thuẫn cực độ. Tất cả đều là sự sắp đặt của thần mẫu cả đấy, chúng tôi đồng lõa với bà ta là vì muốn huynh đúc tâm thành công. Hai người Bạch Linh và Vô Nhị đến là để đưa Hoài không ra đấu trường của sư Vương Bảo vì ngày hẹn đã tới rồi. Vừa đi bọn họ vừa giải thích dài dòng để Hoài không hiểu chuyện, để anh ta sau này không còn để bụng những chuyện vừa qua. Dưới đấu trường Thiết Sư Nam đang thắp nhang khấn vái xin viếng người cha quá cố của mình trước trận đấu. Sư Nam con hôm nay sẽ đích thân chém chết Hoài không trước 7 đại phái và vong linh của cha, con trai cha sẽ không làm cha phải thất vọng. Hoài không lúc này cũng đã bước xuống dưới giáo trường tiến về phía Thiết Sư Nam, bốn mắt họ nhìn nhau không ai nói một lời nào. Ở bên trên khán đài Vô Nhị và Bạch Linh vừa theo dõi trận đấu vừa tám chuyện. Bạch Linh, cô và Hoài không vốn có bất hòa, thật không ngờ hôm đó khi tôi mở miệng ra nhờ vả cô giúp Hoài không đúc tâm thì cô lại nhận lời rất nhanh và nguy hiểm. Vô Nhị, tôi cũng không thể ngờ là huynh lại làm việc cho thần mẫu. Rất đơn giản vì tôi là người của Thiên Môn. Sao cơ? Nghe Vô Nhị trả lời gọn lòn như vậy Bạch Linh cũng không khỏi bất ngờ, cô ta liền nổi tính tò mò dò hỏi ngay cho biết. Bên trong Thiên Môn là nơi nào, có ai ở đó? Điều răn thứ nhất của người làm môn hạ là giữ bí mật,
nếu không thì sẽ nhận lấy cái chết không được toàn thây. Ô, mới đề cập tới chút xíu mà Vô Nhị đã như nước sôi dội hắng, anh ta đã như biến thành người khác được ngay, thiên môn là cái quái gì mà anh ta lại sợ như vậy nhỉ? Đúng lúc này vợ của Thiết Sư Nam là Ngân Băng cũng đã gào lên báo giờ. Giờ ngọ đã tới, Thiết Sư đại hội chính thức bắt đầu. Mở cửa lồng. Lời Ngân Băng vừa dứt tên tả sự liền ngoác mồm ra lệnh cho thủ hạ bên dưới mở cửa ồng sắt, những cánh cửa sắt bên trong giáo trường liền được kéo lên. Kéo đàn kéo phái đến đại hội tế sư lần này tổng cộng có 7 đại phái của phương Bắc gồm Nam Man Gia Cát, Tây Linh Tiếu Phật, Mạc Thiên, Quảng Lăng, Ngọc Bích, Cùng Sơn và Thiết Kỳ. Cờ xúy của 7 đại phái được cắm uy nghi trên võ trường tung bay phấp phới trong gió tuyết. Các đại phái này được mời đầy đủ là nhằm mục đích cho các trưởng môn này tận mắt chứng kiến cuộc tế sư rửa nhục của sư Vương Bảo. Thiết Sư Nam muốn nhân cơ hội này trả thù cho Bắc Giã Hùng Sư và lấy lại thanh danh cho đại phái của mình. Trên sân giáo trường sau khi nghe hiệu lệnh một con sư tử và một con hổ được thả ra, nhưng mãnh hổ không thể địch lại được cuồng sư nên đã bị cắn chết tại chỗ. Thiết Sư Nam vẻ mặt dương dương cất tiếng dọa nạt Hoài Không. Đấu với sư tử thì phải có kết cục như vậy đó cưng. Hoài Không, ta sẽ dùng chính máu của ngươi để tế sư lần này. Hoài Không nghe Thiết Sư Nam nói vậy cũng đanh đá đáp trả ngay. Ta không phải là hổ, ta giờ đây còn mạnh và hung bạo hơn cả sư tử. Vừa nói Hoài Không vừa đánh mắt sang phía con sư tử. Con sư tử thấy vậy cũng cảm thấy có sự đe dọa từ anh ta nên dừng việc nhai nuốt gầm gừ ra chiều đe dọa. Hoài Không tiếp tục buông lời khiêu khích Thiết Sư Nam. Nếu ngươi không phải là một con sư tử nhát gan thì hãy tới đi. Lộng ngôn, chịu chết đi. Thiết Sư Nam nghe ngữ khí này của Hoài Không thì không chịu được nữa, lập tức vung nắm đấm xông vào anh ta. Bên trên khán đài tên hữu sứ cũng cầm rìu đánh mạnh từng hồi trống dục ra báo hiệu trận chiến bắt đầu. Thiết Sư Nam chờ đợi ngày tái đấu với Hoài Không này đã lâu nên vừa xuất chiêu đã tung ra một cơn mưa quyền. Hoài Không chẳng hề tỏ ra nao núng hay tay vận múa đưa lòng trường lên đón đỡ lấy ngay. Bên trên khán đài Vô Nhị và Bạch Linh theo dõi tình tiết bên dưới cũng cảm thấy hưng phấn tột độ. Trong chớp mắt Thiết Sư Nam đã đánh ra 7-8 chiêu nhưng Hoài Không vẫn thủ tốt. Thật không ngờ huynh ấy lại tiến bộ nhanh chóng như vậy. 7-8 chiêu này chỉ là để thăm dò Hoài Không trước. Bạch Linh, cô nghĩ thắng thua của trận này sẽ ra sao? Hoài Không tất nhiên sẽ thắng, mọi hy vọng tôi đều gửi gắm vào huynh ấy hết. Thật ra cái hôm cô giả vờ thay đổi tính cách giúp Hoài Không đúc tâm, cái vẻ mặt khổ sở của huynh ấy lúc đó cho thấy Hoài Không thực sự là rất thích cô. Nghe Vô Nhị nói vậy Bạch Linh trong lòng cũng cảm thấy mơ hồ hoang mang, sau thoáng bối rối cô ta liền trả lời Vô Nhị. Huynh nói cái quái quỷ gì vậy, tôi chỉ thích Hoài Diệt đại ca mà thôi. Vậy sao, cô từng nói cô thích Hoài Diệt bởi y là kẻ mạnh, nhưng việc thích một người thật sự nó kỳ và lạ lắm á. Kẻ mạnh ở đây có lẽ chỉ là cái cớ để cô tự lừa dối lòng mình mà thôi. Ha ha, Vô Nhị tôi ăn ngay nói thẳng nên có thể đi thẳng vào vấn đề, nói ra người cô thích nhất là ai. To be continued.